Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút trong Đấu La Đại Lục. Nếu là một người theo dõi thường xuyên, hẳn là chúng ta đều đã nghe thấy cái tên thất vị nhất thể rồi đúng không? Thế nhưng sức mạnh của nó kinh khủng đến thế nào, chắc hẳn là các bạn còn chưa hiểu rõ. Vậy thì video ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau đi tìm hiểu về sức mạnh của thất vị nhất thể dung hợp kỹ nhé. Đầu tiên chúng ta có thể hiểu, thất vị nhất thể là một loại dung hợp kỹ. Thế nhưng muốn sử dụng loại dung hợp kỹ này, hồn sư cần có sự tương đồng về vũ hồn cũng như hồn kỹ. Ấy vậy mà Sử Lai Khắc Thất Quái lại nghịch thiên, tất cả bọn họ đều đi ngược lại với trời đất. Trong giải đấu tinh anh toàn đại lục, Sử Lai Khắc Thất Quái dưới sự chỉ điểm của đại sư đã thành công sử dụng loại dung hợp kỹ này. Chúng ta phải biết rằng, Sử Lai Khắc Thất Quái vũ hồn của mỗi người là không giống nhau. Vũ hồn hoàn toàn khác biệt như vậy lại có thể thi triển ra dung hợp kỹ của 7 người. Cho dù là kiến thức thâm sâu như Giáo Hoàng Bỉ Bỉ Đông khi đó 99 cấp, cùng những phong hào đấu la đỉnh phong như Kiếm Đấu La 96 cấp, trong mắt họ cũng tràn ngập sự khó tin. Có thể nói, ngoài sự chỉ điểm của đại sư với cả đời nghiên cứu võ hồn ra, Đường Tam cũng chính là mấu chốt rất quan trọng. Bởi vì sự thông minh của mình, chính Đường Tam là người đã lĩnh hội hết những chỉ dạy của đại sư và áp dụng nó trong thực chiến. Trong trận đấu tinh anh toàn đại lục ngày hôm đó, sức mạnh từ hồn hoàn và hồn kỹ của 7 người đều hòa vào làm một, sau đó dồn vào người Đường Tam. Trong tình huống đó, khi nhận được sức mạnh từ cả đội, Hạo Thiên Chùy của Đường Tam đã thi triển ra một nguồn sức mạnh cực kỳ kinh khủng. Phải biết rằng, lúc đó, Đường Tam mới chỉ là gã thanh niên hơn 40 cấp. Sau khi thi triển ra thất vị nhất thể, hắn đã có thể thi triển ra một phần uy lực của Hạo Thiên chân thân. Hãy nhớ, khi thi triển ra hồn kỹ thứ 7, hồn sư phải đạt 70 cấp mới có thể thi triển được. Ấy vậy mà tập hợp sức mạnh của 7 hồn sư hơn 40 cấp đã có thể áp dụng được. Điều này đúng là nghịch thiên, quả thực đi quá bá đạo đúng không các bạn? Thế nhưng, Đường Tam và Sử Lai Khắc Thất Quái không chỉ thi triển ra nó một lần. Trong lần đi tới Hải Thần Đảo và đụng độ với hồn thú gần 100 vạn năm là Thâm Hải Ma Kinh, bọn họ cũng đã từng thi triển ra thất vị nhất thể dung hợp kỹ. Lúc đó, trừ Mã Hùng Tuấn mới chỉ đạt 59 cấp. Còn lại, mỗi thành viên trong Sử Lai Khắc Thất Quái đều đã đạt hồn lực trên 60 cấp. Hơn nữa, Đường Tam lúc này đã có thêm một hồn hoàn 10 vạn năm. Có thể nói, khi thi triển ra thất vị nhất thể, bọn họ là tổ hợp mang một luồng sức mạnh kinh khủng với tổng số 35 hồn hoàn. Lúc này, thực lực của 7 người khi hợp thể có lẽ đã bỏ xa một gã phong hào đấu la hơn 90 cấp. Đáng tiếc, bởi vì Thâm Hải Ma Kinh là một hồn thú quá cường đại, sức mạnh của nó thậm chí đã sánh ngang với một gã tuyệt thế đấu la 99 cấp. Thế nên, mặc dù sức mạnh của cả 7 người có hợp lại là một, thì đối với Thâm Hải Ma Kinh cũng chỉ như một đốt inox mà thôi. Thế nhưng cũng đừng vì vậy mà xem thường thất vị nhất thể này. Trong diễn biến mới nhất của phim, 6 người trong Sử Lai Khắc Thất Quái đã phải chịu sự công kích mãnh liệt của Bà Tái Tây. Cũng từ sự công kích mãnh liệt này mà một lần nữa sức mạnh của cả nhóm lại bộc phát. Trong một đòn công kích của Bà Tái Tây, 6 thành viên trong nhóm đã bị vị tuyệt thế đấu la 99 cấp này đưa tới một không gian khác. Thế nhưng, bằng sự quyết tâm và tinh thần kiên cường bất khuất, 5 người còn lại trong nhóm đã quyết định dồn toàn bộ sức mạnh cho Đường Tam. Trong thời khắc sinh tử, Đường Tam với 35 hồn hoàn, trong đó có 4 hồn hoàn 10 vạn năm, đã thi triển ra Lam Ngân Hổ Kình Tà Ma Phủ xé rách không gian và hoàn thành khảo hạch dưới sự ngỡ ngàng và kinh ngạc tới từ tất cả mọi người ở đó. Có thể nói, sức mạnh lúc đó của 6 thành viên khi sử dụng dung hợp kỹ này đã có thể tương đương với một gã phong hào đấu la chừng 98 cấp, thậm chí có thể đạt tới 99 cấp. Với thực lực hiện tại, nếu cho bọn họ thời gian để thi triển thất vị nhất thể, hiện tại theo mình, cho dù là phong hào đấu la 98 hay 99 cấp, cũng chưa chắc có thể chiến thắng một đòn công kích toàn lực từ 7 người. Sức mạnh của nó quả thực quá kinh khủng. Thật không dám nghĩ tới khi Đường Tam và Sử Lai Khắc Thất Quái cùng đạt tới cảnh giới phong hào đấu la và không tính thần cấp, sự khủng bố của nó còn kinh khủng tới nhường nào. Đường Tam có 18 hồn hoàn, thêm vào đó là 54 hồn hoàn từ 6 người còn lại. Chưa kể trong số đó, Đường Tam sở hữu tới 17 hồn hoàn 10 vạn năm, còn Chữ Vinh Vinh và Tiểu Vũ, mỗi người cũng sở hữu cho mình 2 cái hồn hoàn 10 vạn năm. Bên cạnh đó, những thành viên còn lại, mỗi người cũng sở hữu cho mình một cái. Sau khi hợp thể, mọi người đều truyền hết sức mạnh từ hồn hoàn cho Đường Tam, sở hữu tới 72 cái hồn hoàn. Sức mạnh khi đó của Đường Tam như thế nào chúng ta cũng không thể tưởng tượng nổi. Mình chỉ sợ rằng nếu đỡ một kích toàn lực từ dung hợp kỹ này, ngay cả lực lượng thần cấp cũng không thể đỡ nổi. Thế nhưng dù cho thất vị nhất thể bá đạo như thế, nó vẫn có điểm yếu. Đó chính là thời gian thi triển khá lâu. Nếu trong giao tranh chỉ cần ngắt được cầu nối giữa bọn họ là dung hợp kỹ này coi như thất bại. Hơn nữa, khi đạt cấp độ càng cao thì khả năng sử dụng ra thất vị nhất thể lại càng khó. Hơn nữa thời gian thi triển cũng khá mất thời gian. Nếu trong một cuộc chiến sinh tử với những cường giả, 1 giây thôi cũng đủ để những tuyệt thế đấu la hay cực hạn đấu la giành được chiến thắng. Cũng chính bởi vì khá nhiều lý do khách quan mà đây cũng là một điểm yếu của thất vị nhất thể. Bởi vậy, mặc dù uy lực khủng bố của dung hợp kỹ là vậy, thế nhưng với khá nhiều điểm yếu trong khi thi triển, loại dung hợp kỹ này về sau đã không còn được Sử Lai Khắc Thất Quái thi triển ra nữa. Thật đáng tiếc đúng không các bạn? Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.